đó PHP variable chẳng được nó PHP raw variable tập off thời tại chấp đám nói sẽ nhẹ được lẹ chẳng như mở tì hoa tập off nế chẳng ở tập off nế cứ chìa kè phật cán variable được nó PHP hay nâng assign nằm lại đã oi bìa ở tì hoa tôi chìa đồ la PHP nế smell nâng hello world chẳng được sang hello world nế cứ chìa string chẳng kì đám nế được nó đọc bọc phọt hay lệch prime lệch đọc thì prime ý vì chỉ number vì chỉ lấy chẳng kê mạch đạn viên được nó đọc bọc vô tề ok chẳng đâm bay bật cam phải bỏ được nó PHP ở bàn tâm tới dân thời của rộp rule ấy khỏe tính như mưa được ngọt nhiệt chẳng rõ và rai bỏ được ngọt thời tài chắc đám thì mươi nâng sẽ nhẹ đồn là hai tòa mốt chmua hợp bỏ và rai bỏ tí phì chúng tôi đã bỏ vào bỏ tới tại chấp đám cho mùi nâng là xó rưu có underscore tí bầy chúng tôi đã bỏ mà nãy chấp đám đói lệch bàn tỷ lệch buồn chúng tôi đã bỏ tới tại miễn tục nơi alpha numeric character hay nâng underscore chúng tôi đã thấy alpha numeric character nó cứ chứa là xó bị a đo sách hay nâng cầm luôn lấy kỳ xấu đo vùng buồn hay nâng sinh nhà underscore rai bỏ ném cứ viết bậc can cứ viết bậc can ở sân nhà thông tàu chẳng là phê đại dương ưu tiên lại nhỉ ưu tiên hoa là phê đại dương bậc can rai bỏ đồ la ấy cho sò tối hay nên đồ la ấy cho sò thông chẳng biết mình kết hai rai bỏ phí đến cứ chưa rai bỏ tại mũi nước tê chẳng là phê đại dương bậc can chẳng biết cứ chưa rai bỏ phí xây tiền ok chẳng là nông PHP rai bỏ vì miễn bay bậc hệt thì mỗi cứ local variable, thì phí global variable, nên thì mỗi cứ static variable. Để tôn với global variable. Chứ global variable là phía đại dương của các viên hàng cái function. Thì là cái function. Anh ấy cứ chia, từ là x mà phạm nó cứ chia global variable. Chứ là phía dương các viên hàng cái function. Chẳng nghe, dương ai vô variable như một phá ba đại dương hàng cái function đi ba này, thì hàng cái function này. Tại vì dân vô đồ là ấy, dân vô màu phá được nó function ấy câu này đồ là ấy gì chẳng viên có chí generator error do phá bàn đi phần tay, phần sân bà dương phần cao với dương nhóm scroll hàng ground tí chẳng này là phê đại dương phần cao đồ là ấy cái đánh chỉ có lọc bó nó thạc nó function mình chẳng mình hai dương anh trao viên bán chẳng được nó function chẳng được hàng ground function ok chẳng nhóm sử dụng ở quýnh và sau này dùng một cái global variable nó là hàng cái function dùng là sách bài này là hàng cái function này dùng một ai vô viên một bài là không function mà thì phần tay và sau này dùng một cái viên là không function dùng ai trao viên bán tiền là không function trao bán tiền là hàng cái function anh nó cứ global variable mới hai viên từ lùng từ lì mỗi tiệt cái tôn với local variable chúng cần pull local variable cứ kê bậc cao viết được hàng thông function cứ kê vấn đề bậc cao local variable được hàng cao function thì chẳng là local variable cứ kê bậc cao bán tại được thông function hay kê trao viết bán tại được thông function thì chẳng là phê đại kê bậc cao niệm đồ lai x mà pram niệm là phê kê vô viên một trao được hàng cao function cứ viết đào thì cứ viết trên vector error chẳng kê trao bán viết được thông function thì chất tôn với static variable chất static variable dân đây have PHP được phê dân cao variable dân là sang đồng lại với được phê đại dân execute đồng lại dân tới chẳng đồng lại đến viên được trang bán kê kia chào hay kê delete đồng lại dân chào ba đây và tay bà sao là dân trong vô lại vô đồng lại bộ variable như một rao tiếp chẳng như thời bậc cao variable lớn chia là cái static thì họ lại đi chẳng nhỉ nó không phân sánh nghiệp cái viết chứ static đồ là x mà sầu chẳng kịp print bia trên máu thì dịch bia trên máu đồ là x hay đồ là x bột bột chẳng lập p đại cái hai function bổ nhỉ mày phải mày tay nhỉ chẳng viết có chứ small sầu này nhỉ về câu nó small sầu chẳng mà sao cái hai function nó mau mới tiệt chẳng đồ là x nhỉ về thằng small kì chẳng đồ lại anh nhấn vào cốt chỉ smell đồ lại x bột mùi chẳng vì vào cốt chỉ vô sâu nè tập bột đồng lại mùi cho mà thì hồi nha nhung thay cái bột này lại chẳng tập bột ở đây nhung vào copy phần đi nhưng mà sắc xe được không nhé
đồng bề chua chút mát. Ok, chẳng là phê cái have function bầu mày tạch chẳng chẳng viết print máu nhỉ vì câu đồ lại x đồ lại x mà sổ chẳng viết câu đồ lại x chẳng đồ lại x nóng thành smile kì chẳng tiếp print bầu vì có thể smile sổ này áo vì have mày tạch bầu mày tạch tiếp phí nó sẽ cái hàng màu mày tạch tiếp phí chẳng đồ lại x viết thành smile kì viết thành smile đồ lại x bột mùi chẳng được lại x với thằng smile kìa với thằng smile sold sold nằm lại càng lớn nè với thằng smile sold bột mùi chẳng được lại x nhấn vào copy smile mẹ smile mùi cái hàng mày tay mau mới tiền mày tay thì bầy chẳng mày tay thì bầy nè chẳng được lại x biết được nếu với smile được lại x với thằng smile được lại x bột mùi chẳng với thằng smile mẹ vì thằng smell mùi mùi hàng đồng lại hàng lớn thì thằng smell muối bột mùi nhưng vì thằng smell phì đồng lại phì các bạn riêng trong hai mày tay mau mùi tiết thôi mà được bây giờ hai mày tay mau mùi tiết thì có thể smell mày chúng đồng lại x vì thằng smell đồng lại x bột mùi tiết chúng vì thằng smell mày vì thằng smell phì hàng lớn nhỉ phì nhỉ bột mùi chúng vì có thể smell bảy chúng như clear rồi phía ở đây chúng ta chi mòn tới ok ở đây dân châu nông trại si bao dương được môn nắng dân châu được off near máu folder php bao dương nè ở đây chúng ta cắt file mới tiết mua thẻ php variable ok trong extension viết như thế php mình sẽ giải máu cho những bài quyền được học này ok html ok chẳng lại đi chẳng được biết và cái variable declare variable ok chẳng kê cam variable như vậy cho tiêu hoa nhóm nhập cam variable khi gương ta chạp làm đòi xin nhạc đồ lá chẳng đồ lá ở tiêu đồ lá a nhưng mà dành lại viết smell man smell p đồ lá b dành lại viết smell man smell buồn chọc chẳng nhóm mày câu chẳng ngày có thần smell ghế smell đồ lá a bốt đồ lạ bì điếc hoặc là chia được biệt và cao lại bó hay nâng premium trên màu chẳng thức ca sale máu ok ở lâu dân châu từ bà sở dân ở phía chẳng lại nè nhóm châu đại và call host php slash php variable dot php chẳng lập này viết thật smell mẹ smell ok nên theo tôi mới declare variable ở lớp 10 tiệm chẳng là lại nhóm xong thì kiện máu chẳng là em đã variable variable lại nhóm đã anh đã chết của bạn này nhưng ở bật nguyên lại nhóm tăng variable mới tiệm variable C cái thằng smell cái variable A một variable B chẳng lại ní nhóm variable chẳng nhóm đặt lại ní đô la C ok chẳng sale mới chẳng lại use of undefined constant B người không hành tích constant B nè giờ bạn đặt đô la chấm right ball smart mùi ok lấy cho mấy tiền tiền tô mùi lọt ball right ball mà nhớ lo toàn thì giờ toàn vô lấy lọt ball right ball
โอเคจังเตตัว1 global price บ่จังឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំប្រកាសដុល្លារដុល្លារ x ឥឡូវដុល្លារ x ចឹងដុល្លារ x ស្មើស្មើមែនស្មើ5ចឹងហើយខ្ញុំមួយទៀតខ្ញុំប្រកាសឲ្យគេចឹងមកពេលយើងប្រកាសដុល្លារ x នេះស្មើ5ហើយយើងមាន function មួយឧទាហរណ៍យើងមាន function មួយមកតេសដូចបោះគេមិញហ្នឹងមកតេសចឹងបែរនេះខ្ញុំ echo echo ចឹងបែរនេះglobal global global ដុល្លារអិចបែរនេះទៅចេញអត់អីបិទនេះក្រុមអិចគឺយើងច្រឡំចឹងខ្ញុំបិទវាបើសិនយើងបិទច្រើនឡើងយើងអាចបិទដាក់សញ្ញាឧទាហរណ៍ខ្លះនេះដុល្លារ x នេះស្មើ5ជា global variable ហើយខ្ញុំហៅវានៅក្នុង function តែវាចេញអត់អញ្ចឹងគឺវាអត់ចេញទេដោយសារយើងប្រកាសវានៅខាងក្រៅអញ្ចឹងយើងប្រើវាបាននៅខាងក្រៅទេអញ្ចឹងបើយើងនេះមកគឺវាអត់ចេញទេអញ្ចឹងដល់ពេលយើងវាយើងហៅវានៅខាងក្រៅយើង echo វានៅខាងក្រៅ function អញ្ចឹង global ដុល្លារ xចេញ sale មកអញ្ចឹងវាចេញ global ស្មើ5អូខេឥឡូវខ្ញុំប្រកាស variable global variable នៅក្នុង function ឥឡូវខ្ញុំប្រកាស variable ខ្ញុំអាស្រ័យតម្លៃទៀត correct ស្មើ2ទៀតឥឡូវខ្ញុំប្រកាស variable 2ហ្នឹងនៅក្នុង function អញ្ចឹង global ដុល្លារ x ដុល្លារy ក្រៃហើយខ្ញុំឲ្យដុល្លារ y ក្រៃនេះវាត្រូវស្មើគេត្រូវស្មើដុល្លារ x បូកដុល្លារ y ក្រៃអញ្ចឹងខ្លះនេះខ្ញុំឲ្យកោឲ្យគេដុល្លារ y ក្រៃហើយឥឡូវខ្ញុំហៅ function នេះមកដែរអញ្ចឹងមកតេសអញ្ចឹងវាត្រូវស្មើតម្លៃមែនអញ្ចឹងយកទៅមើលរបស់គ្នា refresh មកអញ្ចឹង global ស្មើ4មួយទៀតបើសិនមកខ្ញុំអត់ហៅវាមកតាទេខ្ញុំ echo វានៅខាងក្រៅ function នេះអញ្ចឹង echo ខ្ញុំដាក់ឥឡូវខ្ញុំហៅ y ក្រៃខ្ញុំមកប្រើហ្មងខ្ញុំហៅតម្លៃ y ក្រៃនេះ echo y ក្រៃនេះអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ទៅហើយ y ក្រៃអញ្ចឹងវាត្រូវស្មើមែនវាស្មើ4ឬក៏វាស្មើ2អញ្ចឹងវាត្រូវស្មើតម្លៃ2មួយទៀតតាក់ទងមួយlocal variable អញ្ចឹង local variable គឺគេប្រកាសបានប្រើបានតែនៅក្នុង function ទេអញ្ចឹងយកអា function my test one ទៀត one ទៀតអញ្ចឹង variable ប្រកាសបាននៅក្នុងគាត់ថា $x ស្មើមែនស្មើ2អញ្ចឹងecholocal variable ដុល្លារ x អញ្ចឹងវាប្រកាសបាននៅក្នុងអញ្ចឹង my test one យកទៅឲ្យខ្ញុំដាក់โอเคអញ្ចឹងវាប្រកាសបាននៅក្នុង function ទេបើយើងហៅវាខាងក្រៅ function គឺអត់បានទេហើយមកទៀតតមួយ static static variable ទៅ static variable ឥឡូវដាក់ឡើង my គេ my test 2ជា static variable នៅពេលយើងប្រើម្ដងហើយម្ដងទៀតវាយើងប្រើ variable នឹងច្រើនដងអញ្ចឹង execute ទៅវាប្រើច្រើនដងយើងប្រកាសវាជា static ដូចខាងនេះយើងដាក់static $
đô la y trạch sma mẹ có là sma bay chân chân nhóm echo đô la y trạch chân đô la y trạch bột bột chân lại bằng nhóm hai hai chân lại em đã đã static variable lại x chân lại nè mày tay thu nè bạn dùng hai mũi với thằng smart mẹ với thằng smart boy tay bạn dùng hai mũi tiếng với thằng smart mẹ smart buôn smart frame smart mũi còn to lên chân nào chân nhông frame như mưa lại nếu nhầm đạn khí ở đây chọc to ok chẳng với thầy xoay nó nhẹ rồi bỏ bay buôn phạm cùng mùi phòng đồng nữa ok là dương chọc thầm PHP rồi bỏ bằng sớm một cuốn